Xin chào các bạn, mình là Thủy và bạn đang nghe podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay là ngày 15 tháng 2 năm 2026. Theo âm lịch, hôm nay được gọi là ngày 28 Tết. Nếu bạn đã từng ở Việt Nam vào dịp Tết Nguyên đán, bạn sẽ thấy một điều rất đặc biệt. Những ngày trước Tết, sân bay, nhà ga, bến xe rất đông người. Đường phố đầy người mang theo hành lý. Mọi người đều đang trở về quê nhà vì Tết là thời gian mọi người sum vầy với gia đình. Sum vầy có nghĩa là các thành viên trong gia đình ngồi lại với nhau, cùng ăn một bữa cơm, trò chuyện và chia sẻ sau một năm bận rộn. Bữa cơm ngày Tết không chỉ là một bữa ăn, đó là sự đoàn tụ. Chỉ cần nhìn vào Tết, chúng ta có thể hiểu một điều rất rõ. Gia đình có vị trí đặc biệt trong lòng người Việt. Vậy gia đình quan trọng như thế nào đối với người Việt Nam? Đối với người Việt, gia đình không chỉ là cha mẹ và con cái. Gia đình có thể bao gồm ông bà, cô, chú, bác và anh chị em họ. Một gia đình điển hình Việt Nam thường có rất nhiều thế hệ. Các thành viên trong gia đình có mối liên kết rất chặt chẽ. Ngay từ nhỏ, trẻ em Việt Nam được dạy rằng gia đình là điều quan trọng nhất. Cha mẹ thường hy sinh rất nhiều cho con cái. Họ làm việc chăm chỉ để con có cơ hội học tập và cuộc sống tốt hơn. Ngược lại, con cái được dạy phải hiếu thảo với cha mẹ. Hiếu thảo có nghĩa là kính trọng và chăm sóc cha mẹ khi cha mẹ lớn tuổi. Ở nhiều nước phương Tây, khi đủ 18 tuổi, con cái thường chuyển ra ngoài sống riêng, không sống cùng với gia đình nữa. Nhưng ở Việt Nam, điều này không phổ biến. Rất nhiều người Việt vẫn ở chung với cha mẹ cho đến khi kết hôn. Và thậm chí sau khi kết hôn, nhiều cặp vợ chồng trẻ vẫn sống chung với cha mẹ. Việc sống chung với nhiều thế hệ được xem là bình thường. Ông bà thường phụ giúp chăm sóc con cháu. Sống chung nhà với ông bà, cha mẹ cũng giúp giảm chi phí thuê nhà hay mua nhà mới. Nhờ đó, các cha mẹ trẻ có thể đi làm mà không quá lo lắng. Gia đình trở thành một hệ thống hỗ trợ cho mỗi cá nhân. Tuy nhiên, việc nhiều thế hệ cùng sống chung một nhà cũng có thể tạo ra áp lực. Ý kiến của gia đình rất quan trọng trong nhiều quyết định lớn. Điều này đôi khi khiến người trẻ cảm thấy mâu thuẫn, dẫn đến cãi nhau giữa các thành viên trong gia đình. Nhưng dù có áp lực, đa số người Việt vẫn coi gia đình là điều thiêng liêng. Gia đình là nơi người ta học cách yêu thương, chia sẻ và tha thứ. Khi gặp khó khăn, người Việt thường nói, về nhà thôi. Nhà ở đây không chỉ là một nơi để ở, mà còn là nơi có gia đình. Các dịp lễ ở Việt Nam cũng xoay quanh gia đình. Ví dụ, Tết Nguyên đán là dịp quan trọng nhất trong năm. Dù làm việc ở xa, nhiều người vẫn cố gắng trở về quê để ăn Tết cùng gia đình. Ở podcast số 52, mình có nói về chủ đề Tết ở Việt Nam. Nếu các bạn chưa nghe thì có thể tìm nghe thử nhé. Theo mình, gia đình quan trọng vì gia đình cho chúng ta cảm giác thuộc về. Dù bạn thành công hay thất bại, gia đình thường vẫn ở đó. Gia đình trong văn hóa Việt Nam không chỉ là mối quan hệ mà còn là trách nhiệm. Người Việt Nam thường nói, gia đình là trên hết. Còn bạn thì sao? Gia đình có vai trò như thế nào trong cuộc sống của bạn? Hy vọng tập podcast hôm nay đã gợi lại những kỷ niệm đẹp của bạn về gia đình. Cảm ơn bạn đã lắng nghe podcast Easy Vietnamese. Hẹn gặp lại bạn trong tập tiếp theo. Chúc bạn và gia đình luôn mạnh khỏe và bình an.